Người dân ở nhiều dự án rơi vào thế mắc kẹt hàng chục năm vì dự án treo. Mười mấy ngàn mét vuông, giải tỏa trắng hết mà đền quá rẻ. Nhà tôi tới 3 hectare, thì một năm vậy rồi 10 năm sao mà tôi chịu này, 27 năm rồi. Người dân đi không được, bán không xong, đành chịu cảnh sống trong lo sợ, thấp thỏm. Đây tất đất tất vàng, không thể làm ăn, kinh doanh, mua bán trên cái miếng đất của mình được, mặc dù ở gần đại lộ Võ Văn Kiệt. Sở hữu gần 2.000 m² đất ở và 30.000 m² đất nông nghiệp ở đường Mai Bá Hương. Gia đình sống bằng nông nghiệp, song gần 30 năm qua đất canh tác bỏ trống vì vướng quy hoạch treo. 5 người trong gia đình ông Huỳnh Quốc Danh, 46 tuổi, sống nhờ vào 200.000 tiền công làm thuê mỗi ngày. Ngày xưa á, tôi chưa có làm, tôi trồng cây ăn trái á, thì một tháng kiếm được 5-7 triệu. Bây giờ quy hoạch rồi nước ngập tới lui rồi đâu có trồng cây ăn trái được. Tại vì kinh không thoát được. Tôi phải đi ra ngoài khỏi dự án tôi muốn đất. Cách đây khoảng cây số. Một năm 1 hectare phải 30 triệu. Thì một năm vậy rồi 10 năm sao mà tôi chịu này. 27 năm rồi. Không làm nông nghiệp được, đi ra đi làm mướn, ngày nhiều. Ngày có 200.000 bạc. 200.000 một ngày mà 5 miệng ăn. Bây giờ đất đó nếu mà tôi làm một năm á là tôi kiếm hoài 200 triệu. Nếu mà không quy hoạch, không dự án, tôi cho công ty Vinfast đó, nó thuê để nó làm chập sạc điện á, tổng tất cả là một tháng nó tầm khoảng 30 triệu. Bây giờ nó xuống rồi nó cầm miếng giấy rồi lên nó xác nhận có hệ thống là đất quy hoạch, có quyết định thu hồi đất rồi, đúng không thầy? Không chỉ mất công cụ mưu sinh, căn nhà cấp 4 ọp ẹp, lộ rõ cốt thép toang toác trước sau cũng chỉ có thể chắp vá qua ngày vì không thể sửa sang. Thì cuộc sống chật vật lắm, đâu có được như lúc trước chưa có dự án thì mình còn muốn phát triển nhà cửa càng ngày càng nâng cao chứ đâu ngàn đi xuống. Nhưng mình quy hoạch rồi càng ngày càng đi xuống. Thì ví dụ bây giờ mình cất cái nhà lên bự không được, phát triển cho con cái không được thì gọi là nhà trường. Nhưng mà giờ nó nứt, nó bể, nó dột, giờ cũng không có làm gì được, cứ tráng kép nhét rồi chám lại chống lọt thôi. Có mỗi lần đi sửa xin lên sửa là phải một tháng trở lên mới cho sửa chữa. Còn mà đổ đóng gạch là có tới là việc lệ na. Ví dụ mình có tiền đi, mình sửa cái căn nhà đó lên, mình xin phép xây dựng lên 2 tấm 3 tấm gì nhà nước cho, nhưng phải ký cái cam kết sau này nhà nước tiến hành bồi thường là lấy theo phương án cũ, không rồi bồi thường theo phương án mới. Thấp thỏm nó không biết chừng nào thôi. Nó không xóa bỏ quy hoạch thì mình mới an tâm phát triển được. Tương tự ông Danh, nhà ông Huỳnh Văn Hoàng, 58 tuổi, cũng chịu cảnh hơn 10.000 m² đất nông nghiệp bị dính dự án treo phải bỏ hoang. Ông Hoàng không còn đất canh tác, đành phải đi làm thuê mỗi ngày. Đất trên 10.000 m², bây giờ nó quy hoạch rồi, không có làm gì bỏ rừng đó chứ đâu có làm gì được. Ai cũng có rừng hết, giờ ai cũng bỏ hoang hết, mình làm cũng không được. Cây cối là cũng không lên nổi. Tôi bỏ nước nôi rừng bụi vậy đó. Mình làm chủ thì mùa tới mùa mình cũng có một số tiền rất lớn để mình sinh sống trang trải trong gia đình mình dư dả. Mà mình bỏ nay mấy chục năm rồi thôi, bỏ tay. Đâu có thu được đồng nào đâu. Bây giờ cứ đi làm thuê ngoài sống thôi chứ. Ngày nào ăn ngày đấy, thất bại 100% luôn. Khu vực ông Danh, ông Hoàng sinh sống thuộc dự án Sinh Việt, được ra mắt năm 1997, với nhiều hứa hẹn trở thành một khu đô thị cao cấp với trường đua, sân golf, công viên, căn hộ, biệt thự cho 60.000 dân. Dự án có vốn đầu tư lên đến 300 triệu đô la Mỹ. Tuy nhiên, đến nay dự án này chỉ là những bãi đất hoang, xen kẽ hàng trăm ngôi nhà sập xệ, hơn 700 hộ dân đang bị mắc kẹt tại đây. Đây chỉ là một trong số hàng trăm dự án quy hoạch treo tại Thành phố Hồ Chí Minh. Theo báo cáo của Sở Tài nguyên Môi trường và Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, trong giai đoạn 2016-2022, Thành phố Hồ Chí Minh còn hơn 300 dự án đã quá thời hạn được phê duyệt 3 năm nhưng chưa thể thu hồi đất. Có địa phương có đến 30% số dự án chưa thực hiện. Nhiều dự án treo kéo dài hơn 20 năm, ảnh hưởng đến hàng nghìn hộ dân nhưng đến nay chưa hoàn tất công tác bồi thường tái định cư. Anh Triệu, 56 tuổi, có nhà 40 m² tại đại lộ Võ Văn Kiệt, là một trường hợp tương tự. Hơn 35 năm nằm trong dự án treo khu 3 Nam Lý Chiêu Hoàng cũng phải chịu cảnh lụp xụp, sống chung với ngập, đứng đầu trạm mái dù liền kề là khu nhà cao tầng trắng lệ. Nâng nền riết lên là nó như vậy thì nước ngập quá thì phải nâng lên thôi. Cả xóm này cũng vẫn sống như vậy à. Không ban công nhà người ta cao chứ mà như vậy anh đứng là chạm rồi. Nó ngập phải chạy vô thì anh phải dùng cái bơm á, anh bơm nó ra. Có khi nước lớn mình ngập lên gối chứ, rất là ám ảnh, sợ lắm. Ở mưa lớn mà ngập nhà đó. Chứ còn bây giờ đi đâu, đất vàng ở thành phố này mà đi đâu mua làm sao được. Không được đâu. Không thể làm ăn, kinh doanh, mua bán trên cái miếng đất của mình được.
Mặc dù ở gần đại lộ Võ Văn Kiệt, ví dụ đi làm công nhân làm này kia nọ sống thôi, chả có làm được cái gì hết. Sao mà buôn bán gì được nữa, cho phép sửa chữa lại nhà cấp 4 ở thôi chứ không có xây cất lên được. Nếu mà xây cất lên được anh sẽ xây lên cho mua thuê nhà trọ, cuộc sống cũng đỡ hơn ha. Không chỉ thành phố Hồ Chí Minh, nhiều tỉnh thành khác cũng ghi nhận tình trạng tương tự. Theo thống kê, Hà Nội có 712 dự án chậm triển khai với tổng quy mô khoảng trên 11.300 ha đất. Ông Nguyễn Toàn Thắng, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường cho biết, nguyên nhân chính khiến nhiều dự án còn chưa được tiến hành hay thu hồi là do phụ thuộc vào việc cân đối nguồn vốn ngân sách tài chính của chủ đầu tư để bồi thường và thực hiện dự án. Ngoài ra còn có khó khăn trong công tác bồi thường, giá đền bù chưa thống nhất với người dân. Tiền bồi thường không đủ để đến nơi khác sinh sống, anh Triệu đành bám trụ suốt 35 năm. Vì cái giá đơn mà bảo coi như là đền bù nó quá thấp luôn, không thể nào mua được. Chỉ bằng bây giờ cái nhà này mà để anh suốt cuộc đời, đời cháu, đời con anh sống cũng được nữa. Anh chỉ mong muốn là thí dụ như mà giải tỏa đền bù thì phải đền thỏa đáng cho dân. Và nếu không thỏa đáng, không đền bù được thì cấp một cuốn sổ hồng cho dân. Còn với ông Danh, dành 1/3 cuộc đời mình để đi kiện tụng, nhưng đến nay mọi thứ vẫn còn bỏ ngỏ. Đất ở thì 2.000, đất nông nghiệp thì 30.000. 1996 là có dự án quy hoạch 150.000 một mét vuông. 1.000 mét vuông chỉ có 150 triệu thôi. 10.000 mét vuông là được có 1,5 tỷ thôi. Hiện trạng tới lúc 2013 là đất nó tới là tầm 2 triệu mấy mét rồi. Đó. Đất ở, còn đất nông nghiệp nó tầm triệu mấy rồi. Thì so với 150.000 là nó chênh lệch quá nhiều rồi. Giờ đền nhiều đó ra ngoài kế bên mua không được cộng đất nữa. Rồi sau này thư kiện quá, nhà nước lên được 50.000 đó là 200. Thì cũng không có là cái gì, mua chỉ thịt bò mà. Đây tôi đi thư kiện ra tới trung ương không mà. Đi như vậy là 20 năm rồi. Cuối cùng nó chồng kéo chưa giải quyết. Tôi mong muốn làm sao là một là phát triển là đền bù, mà đền bù theo giá thị trường theo nghị định mới. Hai là hủy bỏ dự án để cho người dân chúng tôi phát triển nông nghiệp, phát triển đời sống của tôi gắn liền với nông nghiệp mà. Giáo sư Đặng Hùng Võ, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường cho rằng những dự án treo hàng chục năm có thể nguyên nhân chính đến từ việc đang có lợi ích nhóm. Hiện nay, pháp luật đã có những quy định tương đối đầy đủ đối với việc giám sát và xử lý các dự án treo. Theo ông Võ, nhà nước có trách nhiệm thu hồi những dự án treo quá 48 tháng. Nếu không, người dân có thể khởi kiện. Nhà nước phải phê duyệt cái phương án bồi thường hỗ trợ tái định cư. Ngân sách đưa ra để làm cái chuyện bồi thường hỗ trợ tái định cư. Thế còn theo luật đất đai 2024 thì thậm chí là cái bồi thường nó còn rộng hơn, có thể bồi thường bằng đất các loại, có thể bồi thường bằng nhà ở. Thì người dân thấy rằng là thấp hơn giá thị trường, có thể khởi kiện ra tòa, cũng có thể là khiếu nại tố cáo. Có thời hạn là 24 tháng thì được đánh giá là treo, cho gia hạn 24 tháng nữa, tức là tổng lại là 48 tháng. Nếu có rơi vào dự án treo thì cũng phải chịu đựng 48 tháng là cùng. Thế nếu mà còn bị treo tiếp thì nhà nước phải thu hồi đất. Thế thì người dân nằm trong dự án treo thì cứ chờ hết 24 tháng thì buộc phải thu hồi đất. Đấy là quy định của pháp luật. Thế còn khi thực hiện thì nơi này nơi kia là thực hiện không đúng thì người dân cứ khởi kiện ra tòa là tại sao lại không thực hiện theo đúng quy định của pháp luật. Ủy ban Nhân dân cấp cơ sở, xã, phường, thị trấn có trách nhiệm theo dõi toàn bộ việc thực thi pháp luật trên địa bàn, xử lý những trường hợp triển khai trái quy định của pháp luật. Nếu vượt thẩm quyền thì báo cáo lên trên. Việc thanh tra, kiểm tra có nhiều cơ quan tham gia. Với những dự án lớn hơn nữa thì có cả Quốc hội giám sát. Tuy nhiên, ông Võ cho rằng công tác này lại chưa thật sự hiệu quả. Theo ông, mấu chốt của vấn đề là cần có quy hoạch để điều chỉnh những kẽ hở liên quan đến lợi ích nếu chính quyền còn làm ngơ cho dự án treo.